Xin chào mọi người nha. Trong video này mình sẽ hướng dẫn cài đặt và kích hoạt AutoCAD bản mới nhất, miễn phí bản quyền vĩnh viễn. Hiện tại thì mình đã có file cài đặt bản AutoCAD phiên bản mới nhất từ Autodesk trên máy rồi. Thực tế là có rất nhiều bạn đang gặp tình trạng AutoCAD chưa được kích hoạt bản quyền, nên trong quá trình sử dụng hay bị giới hạn chức năng, dùng khá là khó chịu luôn. Phần này mình sẽ chia sẻ bước quan trọng giúp AutoCAD nhận đầy đủ quyền sử dụng cần thiết. Sau khi thực hiện xong thì quá trình thiết lập đã hoàn tất. Lúc này AutoCAD sẽ hoạt động mượt hơn, đầy đủ công cụ cần thiết và không còn các thông báo làm phiền trong quá trình sử dụng nữa. Khi phần mềm đã sẵn sàng, mọi người có thể yên tâm sử dụng AutoCAD để học tập, vẽ kỹ thuật hay làm việc hàng ngày rất là thuận tiện và hiệu quả hơn nhiều. Trong trường hợp bạn nào không tự cài đặt được hoặc làm tới đây mà vẫn gặp khó khăn thì mình có hỗ trợ cài đặt và hướng dẫn chi tiết. Số điện thoại, Zalo, Facebook mình đã để sẵn ở phần mô tả video. Mọi người cứ liên hệ trực tiếp với mình. Như vậy AutoCAD đã cài đặt thành công. Bước này đã được mình kích hoạt bản quyền vĩnh viễn rồi nha. Bây giờ mình mở phần mềm AutoCAD để kiểm tra lại. Đến bước cuối cùng, bạn hãy nhấn vào dòng bên phải để kích hoạt bản quyền lần cuối nhé. Như vậy mình đã cài đặt và kích hoạt bản quyền AutoCAD thành công, sử dụng full chức năng. Thế là xong, anh chị em bây giờ chỉ việc sử dụng thôi. Như vậy là mình đã chia sẻ xong cách cài đặt và sử dụng AutoCAD phiên bản mới nhất rồi. Cách này cũng có thể áp dụng cho nhiều phiên bản AutoCAD hiện nay. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian theo dõi video hữu ích, thì nhớ like và đăng ký kênh để ủng hộ mình và theo dõi thêm nhiều chia sẻ công nghệ hữu ích khác nữa nha.